Xin chào các bạn, mình là Phạm Hữu Dư, mình đến từ vietdesigner.net. Hôm nay thì mình xin hướng dẫn các bạn một thủ thuật tin học liên quan đến trình duyệt web Google Chrome. Đó là cách thêm nhiều tài khoản Google vào trình duyệt Chrome trên cùng một máy tính. Thì cái này nó tiện dụng cho những cái bạn nào mà hay sử dụng nhiều tài khoản Google, hoặc là những bạn mà share máy tính của mình cho mọi người, tức là một máy tính mà nhiều người cùng xài chung. Thì cái này nó phân biệt rõ ra từng người dùng, tránh trường hợp mà nhiều người xài chung một máy mà lướt web nó lưu lịch sử chung nhau thì nó rất là lộn xộn. Thì sau khi mà đã thêm người dùng rồi thì mỗi người sẽ có một cái trình duyệt riêng, tức là mỗi lần xài thì có thể chuyển qua người này người nọ được. Thì mỗi tài khoản thì nó sẽ có cái lịch sử web riêng, cái bookmark và các extension riêng biệt, không lẫn lộn qua lại được. Thực ra thì cái chức năng thêm người dùng này nó đã Google Chrome nó đã phát triển lâu rồi, nhưng mà thời gian gần đây thì cái trình duyệt Chrome nó có cải biến một chút xíu, là nó thêm cái tên mình, tên người dùng vào góc phải trên cùng của trình duyệt web. Đây, khi ấn vào thì các bạn sẽ thấy cái hình đại diện của mình, tên, địa chỉ mail, và ở dưới đây là một cái là switch person, đây là chuyển người dùng khác. Còn cái go incognito này là bật trình duyệt ẩn danh. Các bạn có thể ấn phím tắt là Ctrl Shift N cũng được. Thì sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để thêm người dùng. Thì các bạn sẽ ấn vào switch person, có nghĩa là chuyển người dùng. Sau khi ấn vào switch person rồi thì các bạn sẽ thấy một cái bảng danh sách người dùng. Thì ở đây mình ngoài cái tài khoản chính của mình đây ra thì mình đã có thêm vào hai tài khoản khác. Hiện tại là cái trình duyệt Chrome của mình sẽ có 3 tài khoản. Mình thử ấn vào một tài khoản, giả sử như mình muốn chuyển qua tài khoản này để lướt web, không ảnh hưởng đến cái tài khoản chính của mình. Thì sau khi ấn vào nó sẽ bật ra một cái trình duyệt khác song song với trình duyệt đang xài. Thì các bạn nếu không muốn xài cái tài khoản chính nữa thì các bạn sẽ tắt tài khoản này đi cũng được nữa. Hiện tại thì mình đang sử dụng tài khoản này đó. Vậy thì để tạo tài khoản để thêm một tài khoản khác lên trình duyệt Chrome thì các bạn sẽ ấn vào đây, Add Person. Ở đây thì các bạn chỉ việc đơn giản là điền địa chỉ email, Google Mail mà mình muốn thêm tài khoản vào. Ok, nó sẽ ra một cái trình duyệt khác với cái tài khoản mà bạn thêm vào. Sau khi thêm vào thì nó tự động nhập các bookmark, đây cái bookmark của mình, của tài khoản này vào, và nó cũng tất nhiên nó cũng lưu các extension hay là các lịch sử web của cái tài khoản này, tất cả kèm theo tài khoản Google Plus của tài khoản này luôn. Nói chung là một độc lập hoàn toàn và có tất cả các tính năng của tài khoản chính. Và mình thử kiểm tra xem trong cái bảng switch version này thì nó có rồi đây, nó đã hiện thêm một cái tài khoản nữa mỗi lần mình muốn. Và hiện tại là mình có 4 tài khoản, và giả sử như là 4 tài khoản là 4 người riêng biệt thì những ai mà sử dụng máy tính thì họ sẽ, để tránh trường hợp bị lộn xộn, thì họ sẽ bật cái này lên và chuyển qua cái tài khoản của họ. Ví dụ như mình bật qua tài khoản mình vừa tạo đi ha. Đó.
Và muốn bỏ, muốn loại trừ ra thì chuẩn bị đơn giản là ấn vào cái góc này và ấn remove dispersion. Ok, thì bây giờ lại là 3 tài khoản nữa thôi. Rồi, vậy là cái bài hướng dẫn này thì nó cũng chỉ đơn giản như vậy thôi. Thì mình nghĩ là nó sẽ rất hữu dụng cho những ai mà à, share máy tính cho nhiều người xài chung, nó sẽ đỡ lộn xộn hơn. Và nếu như các bạn thấy video này hữu ích thì các bạn ấn like để mà ủng hộ mình, hoặc là subscribe tài khoản YouTube của Việt Designer tại địa chỉ là youtube.com/duyệt Việt Designer Next để theo dõi và subscribe theo dõi các bài hướng dẫn của Việt Designer về những cái kiến thức tin học hoặc là đồ họa. Ok, thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video này.